chỉ mong con cư xử sao cho phải, vừa lòng chồng lại đẹp ý mẹ cha. Đó chính là hạnh phúc của đời ta. Lòng mẹ bao la như biển Thái Bình rạn rào, tình mẹ tha thiết như dòng suối hiền ngọt ngào. Đời mẹ mãi như đồng lúa chiều rì rào, tiếng ru bên thềm trăng tà soi bóng mẹ thương con như vầng trăng tròn mùa thu. Tình mẹ yêu mến như làn gió đùa mặt hồ. Lời ru mát mát êm như sáo diều rực rỡ. Nắng mưa sông chiều vui cùng tiếng hát. Yên giấc mẹ hiền vui sướng biết bao, ngóng con khuya sớm bao tháng ngày, lặn lội reo néo nuôi con tới ngày lớn khôn. Dù cho mưa gió không quặn thân gầy mẹ hiền, một sương hai nắng cho bạc mái đầu buồn phiền. Ngày đêm sớm tối vui cùng con nhỏ một niềm. Tiếng ru êm đềm mẹ hiền năm tháng